Nào mời các anh chị ta đi tìm kiếm sự khôn ngoan. Chúng ta đã đọc nhiều sách thuộc loại văn chương khôn ngoan rồi, nhưng hôm nay thì là vào chính sách khôn ngoan. Cuốn sách này tựa đề nguyên thủy của nó là sách khôn ngoan của Salomon. Tên đầy đủ là như vậy. Vua Salomon vẫn là hình tượng của sự khôn ngoan trong Cựu Ước, đúng không? Có ai nhớ một câu nào mà chính Chúa Giêsu nhắc đến Salomon? Sao? Hoa huệ ngoài đồng nay còn mai mất, mà Cha trên trời còn mặc đẹp như vậy, phải không? Hơn cả áo của vua Salomon. Nhưng mà có một câu khác mà nói đến sự khôn ngoan của Salomon. Đúng như vậy. Nữ hoàng phương Nam phải tìm đến mà học sự khôn ngoan của Salomon. Nhưng ở đây còn có người lớn hơn Salomon. Cho nên chính Chúa Giêsu nhắc lại Salomon như là hình tượng, mẫu mực của sự khôn ngoan trong Cựu Ước mà. Cái cuốn sách này tựa đề nguyên thủy là sách khôn ngoan của Salomon. Nhưng trong các văn bản Latin á, thì chỉ gọi đơn giản là sách khôn ngoan. Và chúng ta cũng dịch đơn giản là như vậy. Nó có một lý do thực tế thế này. Gọi là sách khôn ngoan của Salomon, nhưng mà có thực sự tất cả những lời lẽ trong sách này là của ông Salomon không? Không có. Một tác giả khác đã đặt những suy tư của mình vào môi miệng của Salomon. Cái tiếng nói khôn ngoan mà của Salomon thì nó mới có thế giá chứ. Và đây không phải là đạo văn nhé. Đây là một thói quen khá là thông thường thời xưa đó. Thế thì ở trong cuốn sách này, vua Salomon không xuất hiện như là một tác giả, nhưng mà có những chỗ ta thấy dùng đại danh từ tôi. Ví dụ ta lấy chương 9 mà. Các anh chị lấy chương 9, tôi chỉ cho mấy câu sẽ thấy khá là rõ. Xưng là tôi và nhắc đến những sự việc thì rõ ràng là những sự việc đó gắn liền với đời sống của vua Salomon. Chương 9 này, ví dụ như là câu 5: vì thân này là tôi tớ, con của nữ tỷ ngài, số phận mỏng manh, cuộc đời vắn vỏi, việc pháp đình lề luật, con bé bỏng hiểu chi. Quả thế, con người ta dẫu thập toàn đi nữa, mà chẳng có đức khôn ngoan của ngài, thì cũng kẻ bằng không vậy. Nhưng chính Chúa lại tuyển chọn con làm vua của dân ngài, và làm người xét xử con trai con gái của ngài. Cũng chính Chúa dạy con xây một đền thờ trên núi thánh của ngài, và xây một bàn thờ trong thành ngài ngự, theo như mẫu lều thánh ngài chỉ vẽ cho từ thuở ban đầu. Các anh chị thấy không? Cái câu 7 đó, chính Chúa tuyển chọn con làm vua của dân ngài, làm vua. Thế rồi câu kế tiếp: và làm người xét xử con trai con gái của người. Chúng ta có nhớ đến cái câu chuyện nổi tiếng về khôn ngoan của Salomon không? Xét xử đó, hai bà mẹ có hai đứa con, mà cuối cùng có một đứa chết thì bà kia bà ấy đánh cháu. Cái câu chuyện rất là nổi tiếng về Salomon xét xử. Rồi tiếp đó, chính Chúa dạy con xây một đền thờ. Ai xây đền thờ?
Salomon. Thực sự ra cái ý tưởng mà xây đền thờ cho Chúa là bắt đầu từ ai? Từ vua David. Đấy, nhưng vua David không thực hiện được, đến vua Salomon mới thực hiện được. Cho nên chỉ cần mấy câu như thế này này, các anh chị thấy rất rõ, xưng đại danh từ tôi và nhắc lại những sự việc gắn liền với cuộc đời của vua Salomon. Thế nhưng dù vậy đi nữa, không phải ông ấy là tác giả hoàn toàn của những lời lẽ trong sách này, mà các nhà nghiên cứu người ta cho rằng tác giả thực sự đó là một người Do Thái đạo đức này, trung thành với lề luật này, dĩ nhiên là trí thức này. Bởi vì những suy tư của ông ở trong này rất là sâu, và ông này lại biết về thi ca và triết học Hy Lạp nữa. Đấy là theo nghiên cứu của các học giả, người ta hình dung ra tác giả là như vậy, chứ còn biết rõ tên tuổi thế nào chúng ta không biết. Thế bây giờ sách khôn ngoan này được viết vào thời gian nào? Tôi nhắc lại cho các anh chị nhớ cái phương pháp học Thánh Kinh 100 tuần trong bộ Cựu Ước đó, là người ta sắp xếp các sách theo diễn tiến lịch sử, thấy không? Xưa cho đến nay. Cho nên chúng ta đi tới sách khôn ngoan là tới gần cuối Cựu Ước rồi, tới gần sát Chúa Giêsu rồi. Sách được biên soạn vào khoảng thế kỷ thứ nhất trước Chúa Giêsu, mà là giữa thế kỷ thứ nhất, cho nên người ta nghĩ là khoảng năm 50. Và có thể nơi biên soạn lại là Ai Cập, bởi vì khi người ta nghiên cứu, người ta thấy có nhiều vấn đề liên quan đến Ai Cập được tác giả trình bày ở đây. Đang khi đó thì vua Salomon đó, ông ấy sống cách đó mấy thế kỷ rồi, thấy không? Nói một vài chi tiết thời gian, bối cảnh lịch sử như vậy để các anh chị nắm. Vậy thì tác giả viết cuốn sách này là nhắm đến ai đây? Độc giả là ai đây? Độc giả cũng là quan trọng lắm nhé. Mai mốt mà học sang Tân Ước á, sẽ thấy Thánh Mát-thêu viết tin mừng Chúa Giêsu, nhưng nhắm độc giả là ai? Và vì nhắm độc giả như thế, cho nên cách mà Ngài khai triển vấn đề, Ngài sử dụng như thế nào? Đang khi đó Thánh Luca cũng vậy, cũng viết tin mừng Chúa Giêsu Kitô, nhưng mà nhắm đến một độc giả khác, cho nên cách khai triển sẽ khác. Độc giả là quan trọng lắm. Thế ở đây tác giả nhắm đến độc giả là những người Do Thái, nhưng có những loại khác nhau. Có những người đạo đức, dù thời thế thay đổi, vẫn giữ vững đức tin. Có những người thì bị lung lay rồi. Lúc bấy giờ ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp rất là mạnh, cho nên nhiều người bị lôi cuốn bởi tư tưởng và văn hóa Hy Lạp, và thấy cái đức tin truyền thống của mình nó lung lay. Và lại có một số người nữa thì không chỉ lung lay mà bỏ luôn. Thế thì khi viết cuốn sách này, tác giả sách khôn ngoan nhắm đến tất cả những người đó, những người đạo đức trung thành với lề luật, thì đọc cuốn sách này để được khuyến khích là mình tiếp tục sống đạo. Những người mà bị tư tưởng văn hóa Hy Lạp nó cuốn hút và cảm thấy niềm tin truyền thống của mình bị lung lay, thì ông ấy sẽ trình bày cho thấy vẻ đẹp của đức tin truyền thống mà lấy lại tinh thần. Còn những người mà đã bỏ đạo để đi chạy theo những tôn giáo ngoại lai, thì ông ấy cũng muốn chỉ cho thấy đâu là chân lý, là cái thiện, là cái mỹ đích thực để đi theo. Và có học giả còn nói là ông nhắm cả dân ngoại nữa. Cũng giống như ngày hôm nay chẳng hạn, chúng ta là Kitô hữu,
Ta viết sách, có thể là mình trình bày về một đề tài tôn giáo mà đối tượng nhắm trước hết là anh chị em Kitô hữu của mình. Nhưng mà đồng thời cũng có thể là mình nhắm thêm là những anh chị em ngoài Kitô giáo. Người ta có thể đọc được cái cuốn sách đó chứ, phải không? Và người ta gặp được ở đó những gợi ý suy nghĩ cho người ta về cuộc sống, về hành trình kiếm tìm chân lý. Điều đó mình cũng phải nhắm tới. Có một số anh chị em nói với tôi bảo sao đi ra nhà sách cứ thấy bên Phật giáo người ta nhiều sách lắm, mà Công giáo mình không thấy sách bày bán ở ngoài những tiệm đó. Câu hỏi đó cũng đáng suy nghĩ. Trước đây thì vấn đề xuất bản sách nó khó, nhưng bây giờ tương đối nó đỡ hơn. Chắc chúng ta phải dần dần nghĩ đến chuyện đó. Thế đọc cả một cuốn sách khôn ngoan như thế này đó thì rất khó để thấy được những ý tưởng chính. Cho nên tôi ghi lại đây vắn tắt thôi một số ý tưởng chính để các anh chị nắm. Sách khôn ngoan dạy chúng ta về Thiên Chúa. Tôi luôn luôn lặp lại cái điều đó. Mình đọc sách thánh trước hết là để biết Chúa. Chúa là ai? Chúa đang làm việc như thế nào? Chúa ở đâu? Đọc sách thánh trước hết là để tìm kiếm Chúa. Thế thì sách khôn ngoan dạy chúng ta về Thiên Chúa. Thiên Chúa hoạt động ở khắp mọi nơi, biết hết mọi sự và yêu thương hết mọi loài. Một quan niệm về Thiên Chúa như vậy nó khác với quan niệm ở trong triết học và tôn giáo Hy Lạp. Một lúc nào đó mà các anh chị có dịp tìm hiểu về triết học á, thì sẽ thấy là Hy Lạp là nổi tiếng lắm. Bây giờ Hy Lạp xem ra có vẻ hơi tàn rồi, chứ còn vào những thế kỷ đầu tiên đó là về triết học của họ là số 1. Nhắc đến triết học là phải nhắc đến Hy Lạp. Thế thì trong quan điểm của triết học á, người ta có thể dùng những suy luận để chứng minh Thiên Chúa hiện hữu. Nhưng Thiên Chúa đấy chỉ là một ý tưởng trừu tượng, có đó vậy thôi, mà chả ăn nhập gì đến cuộc đời tôi. Chứng minh thì Ngài có đấy, nhưng mà giữa tôi với Ngài chả có mối quan hệ gì. Tôi dùng cái hình ảnh cho nó đơn sơ chẳng hạn. Mỗi một ngày chúng ta đi ngoài đường, ta thấy biết bao nhiêu con người. Những con người thì rõ ràng là hiện hữu đấy, nhưng mà những con người đấy có như không vậy. Mình chẳng có quan hệ gì. Nhưng mà trong hàng ngàn con người đấy, có một người nào đấy mà không chỉ hiện hữu, nhưng mà là hiện diện trong cuộc đời chúng ta. Đúng không? Đấy. Cho nên triết học có thể chứng minh Thiên Chúa hiện hữu, nhưng chỉ là một ý tưởng trừu tượng. Còn ở đây đó, tác giả trình bày một Thiên Chúa không chỉ hiện hữu như một ý tưởng trừu tượng, nhưng như là một đấng đang hoạt động, đang làm việc trong lịch sử, trong cuộc đời của con người. Khác chứ. Ngoài triết học ra đó, dân Hy Lạp người ta cũng có tôn giáo chứ. Thần thoại Hy Lạp là một trong những bộ thần thoại hấp dẫn và rất sâu sắc của thế giới. Nhưng mà trong niềm tin tôn giáo của người ta thì đâu chỉ có một Thiên Chúa duy nhất, mà là đủ các thần hết à. Rồi các thần thì cũng đánh nhau kịch liệt. Rồi các thần thì cũng đánh nhau với loài người nữa. Rồi cũng giành giật nhau đủ thứ. Thế còn ở đây đó, tác giả sách khôn ngoan trình bày Thiên Chúa là đấng yêu thương hết mọi loài. Khác lắm. Cái tư tưởng kế tiếp đó nữa, Thiên Chúa trừng phạt và ban phần thưởng cho con người. Nhưng mà phần thưởng đó không nhất thiết là trong cuộc đời này.
Chúng ta dùng cái từ gì để diễn tả là Chúa thưởng Chúa phạt ngay trong cuộc đời này? Nhãn tiền. Nhãn tiền. Người Công giáo mình có cái từ đặc biệt ấy, Chúa thưởng phạt nhãn tiền. Và quan niệm này đó cho đến thời của Chúa Giêsu nó vẫn còn mạnh lắm. Bằng chứng là các môn đệ của Chúa Giêsu gặp một anh mù từ thuở mới sinh thì lập tức là hỏi câu sao? Vâng, cái anh này mù là vì tội của nó hay là tội của cha mẹ nó? Chúa phạt nhãn tiền. Chúa Giêsu trả lời ngay thôi, Ngài phủ nhận ngay thôi. Và những người đạo đức thời bấy giờ người ta cũng nuôi quan niệm như thế đó. Cho nên xin lỗi các anh chị nhé, những người què quặt, đuôi mù, nghèo khổ, người ta cho là chắc là lắm tội lắm cho nên là Chúa phạt như thế. Cái sự què quặt, đuôi mù và nghèo khổ nó lại gắn liền với tội lỗi. Mà tôi là người thánh thiện, tôi thuộc về Chúa là đấng thánh nên tôi không có rờ vào cái quân tội lỗi. Cho nên là gặp những người đó là xa. Còn đang khi đó Chúa Giêsu lại công bố là phúc cho anh chị em vì anh chị em là những người nghèo. Thế thì ai mà nghe được? Thành thử ra tôi nói cái tư tưởng của tác giả sách Khôn Ngoan ở đây đó là Thiên Chúa trừng phạt và ban phần thưởng, Ngài là đấng công bằng, nhưng không nhất thiết ở trong cuộc đời này. Và như thế đã giả thiết niềm tin vào cuộc sống mai sau. Lát nữa khi ta phân tích một đoạn trong sách Khôn Ngoan, ta sẽ thấy rất rõ. Rồi một tư tưởng lớn nữa trong sách Khôn Ngoan, đó là sự khôn ngoan gần như là được đồng hóa với Thiên Chúa. Các anh chị đã đọc và đã chia sẻ trong nhóm với nhau rồi. Có ai để ý là có những đoạn đó mà tác giả viết về khôn ngoan như là về một con người không? Đấy, người ta gọi làm sao? Người ta dùng cái từ gì để diễn tả? Nhân cách hóa. Đấy, nhân cách hóa. Khôn ngoan đâu có phải là một con người. Khôn ngoan mình vẫn hiểu là một tư tưởng nó trừu tượng chứ phải không? Nhưng mà đây là nhân cách hóa như một con người. Chính vì thế mà có một số vị đã nghĩ về khôn ngoan ở đây là hình ảnh về Chúa Giêsu, lời của Thiên Chúa. Lời đã có từ nguyên thủy, lời ở nơi Thiên Chúa và lời là Thiên Chúa. Sự khôn ngoan được nhân cách hóa. Chính vì sự khôn ngoan gần như là được đồng hóa với Thiên Chúa như thế, cho nên khi ta theo đuổi sự khôn ngoan thì đó là điều tốt đẹp nhất. Khổ một nỗi là chúng ta chịu ảnh hưởng của tư tưởng Tây phương, cứ nói đến khôn ngoan là chúng ta chỉ có nghĩ đến có cái đầu. Cái anh đó khôn lắm, cái chị đấy khôn lắm, tức là cái đầu nó to lắm. Đấy. Đầu nó tính toán giỏi lắm. Nhưng mà không phải. Khôn ngoan ở trong sách thánh không phải chỉ ở cái đầu tính toán, mà khôn ngoan là gắn liền với lối sống công chính, chứ không phải chỉ là những suy nghĩ. Rồi sách Khôn Ngoan cũng dạy chúng ta con người, con linh hồn bất tử. Sau khi mình chết thì người công chính sẽ được ở bên Chúa và các thánh. Nhưng xin nói ngay điều này, đó là sách Khôn Ngoan không nói gì về sự phục sinh thân xác cả. Không nói gì về sự phục sinh thân xác. Nếu mà đặt mình ở trong bối cảnh văn hóa Hy Lạp đó, thì riêng ở điểm này là chưa có vượt qua được văn hóa Hy Lạp. Thánh Phaolô khi mà đi giảng, Ngài giảng hay lắm. Nhưng mà khi Ngài giảng đến cái sự phục sinh thân xác đó, thì người nghe ta bảo thôi được rồi, để lần tới tụi tôi nghe. Nhớ không? Đã.
Bởi vì lúc bấy giờ là người ta không thể nào có được cái quan niệm rằng thân xác này mà lại phục sinh được. Triết gia nổi tiếng của Hy Lạp đó là Plato. Plato quan niệm rằng thân xác này là nhà tù của linh hồn. Và linh hồn phải tìm cách để bay ra khỏi cái nhà tù thân xác này mà về thế giới của thần linh, thế giới của các ý niệm. Cho nên cái thân xác này nó xấu lắm. Nếu mà ta học triết học rồi sau đó mà học linh đạo nữa thì là mình sẽ nghe người ta khai triển cái gọi là nhị nguyên. Xác hồn đối lập nhau, mà xác là nó xấu xa lắm. Thế thì làm sao mà nó sống lại được? Cho nên cái quan niệm, cái niềm tin vào sự phục sinh thân xác đó là một niềm tin rất đặc biệt đó. Chúng ta được khẳng định trong Chúa Kitô thôi. Thế sách khôn ngoan có 3 phần chính mà mỗi một lần theo như tôi nhớ thì chúng ta được chia lịch đọc sách khôn ngoan trong vòng 2 tuần, phải không? Đó, bây giờ có 3 phần thì mỗi một lần coi như là 1,5 phần. Nhưng mà hôm nay này thì tôi xin các anh chị tập trung vào cái đoạn mà bản thân tôi cho là đáng cho ta suy nghĩ lắm. Ngay chương thứ nhất, từ câu 16 trở đi cho đến chương 2 câu 24, dài lắm. Thế cho nên tôi sẽ mời cả lớp đọc, nhưng mà đọc từng đoạn thôi. Và khi mà đọc á, cố gắng hình dung xem là những lời này được viết ra trước chúng ta đây 20-21 thế kỷ rồi, nhưng nó có nói gì về cuộc sống ngày hôm nay của mình hay không? Đấy, tôi yêu cầu cái điều đó. Bây giờ trước hết ta sẽ đọc từ chương 1 câu 16 mà có tựa đề là lối sống của phường vô đạo đó, và đọc sang chương 2 mà đến hết câu 5 luôn nhé. Mời các anh chị nào. Còn quân vô đạo, chúng lên tiếng vẫy tay mời thần chết. Bầu bạn với nó, chúng hao mòn kiệt quệ, và chúng đã cùng nó kết giao, thì đáng thuộc quyền sở hữu của nó. Thật vậy, suy tính sai lầm, chúng bảo nhau, đời ta thật buồn sầu vắn vỏi, không thuốc nào chữa cho con người khỏi chết. Chẳng ai biết có kẻ nào thoát được cõi âm ti, bởi ngẫu nhiên ta đã ra đời, rồi lại như chưa hề có mặt. Hơi thở của ta là làn khói, tư tưởng lóe lên từ nhịp đập trái tim. Khi nó tắt đi, thân xác sẽ trở thành tro bụi, sinh khí biến tan như làn gió thoảng. Theo dõi thời gian, tên tuổi ta cũng chìm vào quên lãng, chẳng còn ai nhớ đến việc ta làm. Đời ta sẽ qua như một thoáng mây trôi, sẽ biến như màn sương sớm, bị ánh nắng đẩy lui và sức nóng mặt trời áp đảo. Cuộc đời ta vụt mất tựa bóng câu, đã qua rồi là không còn trở lại. Đã niêm, ai quay về được nữa. Vâng, chúng ta ngừng lại ở đây nha. Các anh chị lấy lại chương 1 câu 16. Còn quân vô đạo, chúng lên tiếng. Chúng lên tiếng. Như vậy thì quân vô đạo ở đây mà tác giả dùng động từ là lên tiếng, vẫy tay mời thần chết đó, thì chúng ở đây nó đóng vai trò là chủ động hay là thụ động? Chủ động chứ. Đâu có phải thần chết vẫy tay, mà là chúng, quân vô đạo lên tiếng vẫy tay mời thần chết. Họ nắm vai trò chủ động.
Và như thế tác giả nhấn mạnh rằng cái gốc rễ của cái ác á, nó là từ chính chọn lựa tự do của mỗi chúng ta. Mình đừng chỉ có đổ tội cho ma quỷ, nó tùy vào sự chọn lựa tự do của mình. Bởi vì rõ ràng là cùng đối diện với một cơn cám dỗ, có người thì gật, có người thì lắc, chứ đâu phải ai cũng giống ai đâu. Cho nên chỗ này quan trọng lắm á, nhấn mạnh đến sự chọn lựa tự do của mỗi một con người. Và vì ta có chọn lựa tự do như thế, cho nên ta có trách nhiệm trước mặt Chúa. Gốc rễ của sự ác cũng do cái chọn lựa tự do của con người. Và khi tác giả dùng từ là vẫy tay mời thần chết, thì các học giả thánh kinh nghĩ rằng có thể liên tưởng đến Adam và Eva. Ta đã học sách sáng thế rồi, vẫn còn nhớ câu chuyện sa ngã chứ. Hai ông bà lên tiếng vẫy tay mời thần chết. Khi mà sử dụng chọn lựa tự do của mình để thuận theo lời đề nghị của ma quỷ, hơn là thuận theo lời của Chúa. Nhưng mà đây dĩ nhiên không chỉ nói về Adam, Eva, mà nói về tất cả mọi người. Và các anh chị cũng như tôi, trong cuộc đời của mình, ta cũng có kinh nghiệm như vậy. Có nhiều lần ta cũng sử dụng tự do của mình để chọn lựa cái ác hơn là cái thiện, chọn lựa cái xấu hơn là cái tốt. Ta nói ở đây là nói trong đức tin vào Thiên Chúa. Nhiều lần mình cũng như thế, cho nên mới có tội chứ. Chứ nếu mà không thì làm gì mà phải đi xưng tội. Đây là kinh nghiệm của mỗi một người. Rồi tiếp theo đó đó, tác giả dùng những từ rất độc đáo nhé. Bầu bạn với nó nè, chúng đã cùng nó kết giao nè. Bầu bạn, kết giao. Những từ này nó diễn tả cái gì? Những từ này nó diễn tả một quan hệ thân mật, đúng rồi. Chứ đâu có phải là người dưng nước lã, là cái sự gắn bó chứ. Thành thử ra ở đây phường vô đạo đó là gắn bó với cái ác rồi, chứ không còn phải chỉ là sơ sơ. Chính vì thế mà câu kế tiếp tác giả mới nói thì đáng thuộc quyền sở hữu của nó. Nguy hiểm rồi. Lúc bây giờ chúng ta thuộc quyền sở hữu của ma quỷ thì nguy quá rồi. Nếu mà mình thuộc quyền sở hữu của ma quỷ, tức là nó có thể sai khiến mình rồi. Nó bảo mình làm gì thì mình làm, sở hữu mà. Mà điều này ta thấy là có thật nhé. Ví dụ bây giờ các bạn trẻ mà nghiện ma túy xem, thì các bạn có còn làm chủ không? Hay là ma túy nó làm chủ và mình thuộc quyền sở hữu của nó? Nó cứ lên cơn cái là thôi, không có làm ăn gì khác hơn là làm theo đòi hỏi của nó. Thuộc quyền sở hữu. Mình đọc loáng thoáng, mình không thấy lắm, chịu khó đọc chậm lại một chút thì ta sẽ thấy từng câu như thế này rất sâu sắc. Tiếp đó bước sang chương 2 mà từ câu 1 đến câu 5 là một mô tả tuyệt vời về một quan niệm sống. Ở đây là quan niệm sống của phường vô đạo. Nhưng mà các anh chị nghĩ coi, có phải cũng là quan niệm sống trong thời đại của chúng ta không? Và mình sẽ thấy là sách thánh luôn luôn mới mẻ. Lời Chúa luôn luôn là lời cho con người ngày hôm nay. Ấy, tác giả mô tả cái quan niệm sống của phường vô đạo. Đối với họ đó thì cuộc đời này chỉ là do tình cờ ngẫu nhiên thôi. Câu thứ 2 đây này. Bởi ngẫu nhiên ta đã ra đời, rồi lại như chưa hề có mặt. Ngẫu nhiên.
Cha có Thiên Chúa yêu thương, chả có dự định yêu thương gì hết, chỉ là ngẫu nhiên thôi. Tôi đọc đến đây tôi mới lại nhớ cái chia sẻ của một triết gia người Pháp, một triết gia mà ông ấy có thể viết một cuốn sách tựa đề là Giáo hoàng Phaolô Đệ Lục, người bạn của tôi, nổi tiếng lắm, Jean Guiton. Chắc bây giờ cụ qua đời rồi. Dạy giáo lý ở cái phần mà suy nghĩ về cuộc sống con người là tôi hay nhớ cái câu chuyện này để kể cho các anh các chị nghe. Ông này ông kể chuyện đời của ông ấy. Ông ấy sống vào thời Đệ Nhị Thế Chiến khi còn trẻ. Rồi trong một trận chiến là ông bị bắt, nhốt ở trong tù. Nó nhốt vào cái lớp học mà nhỏ như thế kia mà 30-40 mạng. Cho nên thấy nó bức bối lắm, mà cứ ngày này qua ngày khác mà chả biết làm gì cho nó hết ngày. Cho nên là mới hè nhau ra, bảo bây giờ mỗi đứa tưởng tượng ra xem ngày xưa bố mẹ mình làm sao mà biết nhau, mà yêu nhau rồi đẻ ra mình. Mỗi đứa tưởng tượng một cái câu chuyện để kể cho nó hết thời giờ. Thế là từ đó nó có nhiều chuyện lắm. Đại khái thì anh này thì kể vào ngày xưa đó là ba má tôi là nhà hàng xóm láng giềng, hàng ngày rồi cô ấy lấy chổi cô ấy quét sân, rồi ông cứ đứng bên đây ông ngấp ngó, rồi ông thấy mái tóc vàng đẹp quá, rồi ngó tới ngó lui, rồi gặp nhau rồi yêu nhau, rồi thì sinh ra tôi. Anh khác thì lại tưởng tượng chuyện là ngày xưa là má tôi đi làm, đi xe buýt, mà bà ấy có cái răng khểnh đẹp lắm, rồi có anh thanh niên anh ga lăng anh đỡ cho, anh nhường ghế cho, rồi bà ấy cảm, rồi anh ấy cũng cảm bà ấy, rồi riết rồi yêu nhau, rồi lấy nhau, rồi sinh ra tôi. Đại khái những cái chuyện nó cũng giống nhau vậy. Nghe một loạt những chuyện như thế, ông ta mới đặt một câu hỏi mà trong triết học nó gọi là một câu hỏi siêu hình. Chả nhẽ cuộc đời của tôi như thế này, cuộc đời mấy chục năm trời với biết bao nhiêu thăng trầm, bao nhiêu thay đổi, bao nhiêu buồn vui, bao nhiêu hy vọng và thất vọng, mà cái cuộc đời này lại phát xuất từ cái răng khểnh à? Đấy, một câu hỏi rất là triết học. Chả nhẽ một cái cuộc sống phong phú như thế này mà lại chỉ phát xuất từ có một mái tóc màu vàng thôi à? Nó vô lý vậy à? Từ cái câu hỏi đó mà đi tìm lại ý nghĩa cội nguồn cuộc đời của mình ở đâu. Cuộc đời của chúng ta đâu có phải là do sự tình cờ ngẫu nhiên, mà là từ dự định yêu thương ngàn đời của Chúa. Từ ngàn xưa Cha đã yêu con, Cha gọi con giữa muôn người. Chúng ta cứ hát cái bài đấy cho các linh mục thì tốt rồi, nhưng mà cũng hát cho mình nữa chứ. Hát cho mình nữa chứ, đâu phải chỉ cho linh mục đâu. Cái nhìn của đức tin Kitô giáo là như vậy. Cái cuộc sống của mình phát xuất từ dự định yêu thương đời đời của Thiên Chúa. Cho nên mình được Chúa đưa vào trong cuộc đời này. Chứ còn nếu mà mình có mặt trong cuộc đời này một cách tình cờ ngẫu nhiên thì sẽ không tìm đâu ra lẽ sống cả. Và vì không có lẽ sống cho nên là ta sẽ sống không có mục đích. Đấy, lý luận của phường vô đạo, nói theo tác giả sách Khôn Ngoan. Nhưng mà các anh chị nghĩ xem là ngày hôm nay đang có bao nhiêu người nghĩ như là phường vô đạo? Nhiều lắm đấy, thấy không? Rồi khi quan niệm như thế đó, cuộc sống này chỉ là do tình cờ ngẫu nhiên thôi, thì chết là hết thôi. Khi nó tắt đi, thân xác sẽ trở thành tro bụi, sinh khí biến tan như làn gió thoảng. Amen. Không còn gì nữa. Chết là hết.
Hóa ra cái tư tưởng mà chúng ta gọi là không có tin vào cuộc sống mai sau đâu phải bây giờ mới có. Ngày xưa người ta đã nghĩ vậy rồi. Chết là hết. Giống như là nhân vật trong một cuốn phim, đứa con gái có bố là mục sư nhá, và nó nói với bố nó bằng cái giọng văn như thế này. Nó cầm điếu thuốc lá ở trên tay: xin lỗi bố, chứ đối với bố thì mục đích với thế này thế nọ, còn con á, cuộc sống nó giống như điếu thuốc lá này, cứ hút hết, quẳng sọt ra, xong. Một quan niệm sống. Cho nên khi ta đọc đoạn này đó, ta sẽ thấy nó thể hiện nhiều lắm những suy nghĩ của con người ngày hôm nay. Và khi mang một suy nghĩ, một quan niệm sống như thế, thì các anh chị sẽ thấy từ câu 6 cho đến câu 11 nó dẫn đến một lối sống thực tế như thế nào. Vậy nào đến đây hưởng lấy của đời này, tuổi còn trẻ ta cố mà tận dụng hết những chi đang có sẵn trên trần. Nào ta say rượu quý, ta ngất hương thơm, những đóa hoa xuân ta đừng bỏ phí. Nụ hoa hồng ta đem kết triều thiên trước khi hoa tàn lụi. Đừng ai vắng trong các cuộc truy hoan, dấu vết ăn chơi ta để lại khắp nơi khắp chốn. Bởi đó chính là phần, là số ta được hưởng. Ta hãy bức hiếp tên công chính nghèo hèn, kẻ quá bụa ta đừng buông tha. Bọn tóc bạc già nua cũng chẳng nể, sức mạnh ta phải là quy luật của công lý. Vì yếu đuối chẳng làm nên chuyện gì. Chúng ta đọc đến câu đó đủ rồi. Câu sau nó sẽ sang một khía cạnh khác. Ở phần trên là diễn tả một quan niệm sống có mặt trong cuộc đời này chỉ là tình cờ ngẫu nhiên, và chết là hết. Khi người ta nuôi một quan niệm sống như vậy thì nó sẽ dẫn đến một lối sống hoàn toàn buông thả. Hoàn toàn buông thả. Cách diễn tả của tác giả sách Khôn Ngoan làm cho ta nhớ đến cách diễn tả của một nhà thơ Việt Nam: chơi xuân cho hết xuân đi, phải không? Cái già sồng sọc. Ở đây cũng nói như vậy thôi. Hãy hưởng lấy của đời này, hãy say rượu quý, ngất hương thơm, đừng bỏ phí những đóa hoa xuân. Lại còn dấu vết ăn chơi ta để lại khắp nơi khắp chốn. Là quyết liệt mà. Một lối sống hết sức buông thả và bừa bãi. Nhưng cái chỗ mà đáng quan tâm nhất là câu thứ 9. Đừng ai vắng trong cuộc truy hoan, dấu vết ăn chơi ta để lại khắp nơi khắp chốn. Chỗ này quan trọng này. Bởi đó chính là phần, là số ta được hưởng. Đó chính là phần, là số ta được hưởng. Như vậy cái chuyện mà ăn chơi trụy lạc của hắn không phải chỉ là chuyện sa ngã yếu đuối, mà là một xác tín. Đấy, một lập trường sống, một chủ trương sống, hai cái khác nhau. Nói thật ra các anh chị và tôi ai mà chả có lúc yếu lòng. Rồi mình cũng có sa ngã chuyện này chuyện khác. Khi ít khi nhiều khi nào cũng có, phải không? Nhưng mà cái điều quan trọng là khi sa ngã như vậy mà mình nhận ra được đó là tội, thì mình xin lỗi Chúa và mình cố gắng mình làm lại cuộc đời của mình. Còn ở đây nó trở thành một chủ trương sống. Nói như Đức Pio thứ 12 đó, là không còn cảm thức về tội lỗi. Phạm tội mà không còn cảm thức về tội nữa thì coi như phạm tội cũng giống như là ăn cơm bình thường. Có khi lại không phạm tội lại thấy nó đói.
Nguy hiểm là chỗ đó, cái câu ở số 9 đó, nó trở thành một xác tín rồi. Mà như thế thì người ta quên mất một điều này: khoái lạc cũng như bao nhiêu thực tại khác trong cuộc sống con người, nó có giới hạn của nó. Chúa đâu cấm chúng ta ăn uống thoải mái đâu. Chúa đâu cấm chúng ta vui chơi giải trí thoải mái đâu. Nhưng khi mà mình ăn á, mà đến cái độ nó làm cho mình sinh bệnh ra. Ngày hôm nay đang ăn vì sức khỏe này, Sài Gòn mình bắt đầu hô hào ăn vì sức khỏe rồi. Những năm trước thì đói quá chỉ lo ăn thôi, bây giờ thấy nó sinh ra đủ thứ bệnh rồi. Thế cho nên nó phải có giới hạn chứ. Uống cũng vậy, cho nó vui vẻ thì khác. Xin lỗi, uống đến cái độ mà nó làm cho mình không còn tỉnh táo gì nữa cả, rồi có khi lại phải đưa ra ngoài để vào uống tiếp nữa thì vất vả quá. Quên mất một cái điều hết sức là căn bản: khoái lạc nó cũng như bao nhiêu thực tại khác trong đời sống con người, nó có giới hạn của nó. Lần trước tôi nhớ nói với các anh chị về vấn đề giáo dục ấy, dựa vào sách thánh tôi có nói với các anh chị là một trong những bài học mà mình phải dạy cho con cái của mình biết là nhận ra những giới hạn. Nhận ra những giới hạn của cuộc sống. Con ăn 3 bát cơm thế là đủ rồi, đừng có no bụng mà đói con mắt. Rồi cái cố gắng ăn thêm 3 bát nữa xong là sinh bệnh ra. Hồi tôi còn tiểu viện á, tiểu viện là cái tuổi mà 12, 13, 14, 15 ấy mà, cho nên còn nhỏ lắm. Cơm nhà chung thì có cái gì đâu, không có gì ngon lành đâu, nhưng mà cũng cứ vui vẻ bày trò ra đố nhau. Đứa nào mà ăn được không phải 1 đĩa mà là 2 đĩa cơm, và uống không phải 1 chai mà là 2 chai nước, đứa nào ăn uống được nhiều nhất. Có cái anh đó nó ăn khỏe thật, nó ăn đến 3 đĩa, sau đó nó còn uống đến cả 2 chai nước. Nhưng mà kết thúc là sao? Ông khóc. Rồi ông không đứng được, không xong đứng được. Tuổi nhỏ mới có 12, 13 tuổi, hè nhau đấu vậy. Rồi cuối cùng thầy giám thị ông xuống, ông đưa vào trong phòng khám bệnh, cho uống thuốc thôi, không biết đâu là giới hạn cả. Cho nên á, cái gì thì gì, mình phải thấy được cái giới hạn của nó. Nhưng mà không chỉ ngưng ở đây đâu. Các anh chị mà đọc tiếp á, sẽ thấy là một khi người ta nuôi quan niệm sống như vậy này, người ta lăn vào một lối sống buông thả và trụy lạc như thế, người ta không ngừng ở đó đâu, người ta đi thêm một bước khủng khiếp nữa kìa. Chúng ta để ý từ câu 12 trở đi. Ta hãy gài bẫy hại tên công chính, vì nó chỉ làm vướng chân ta, nó chống lại các việc ta làm, trách ta vi phạm lề luật và tố cáo ta không tuân hành lễ giáo. Nó tự hào là mình biết Thiên Chúa, xưng mình là con của Đức Chúa. Nó như kẻ muốn chê trách tâm tưởng của ta, thấy mặt nó tôi là ta chịu không nổi. Vì nó sống thật chẳng giống ai, lối cư xử của nó hoàn toàn lập dị. Nó coi ta như bọn lọc lừa, tránh đường ta đi như tránh đồ dơ bẩn. Nó tuyên bố rằng thật lắm phúc nhiều may, hậu vận của người công chính. Nó huênh hoan vì có Thiên Chúa là Cha. Ta hãy coi những lời nó nói có thật không, và nghiệm xem kết cục đời nó sẽ thế nào. Nếu tên công chính là con Thiên Chúa, hẳn người sẽ phù hộ và cứu nó khỏi tay địch thủ. Ta hãy hạ nhục và tra tấn nó,
để biết nó hiền hòa làm sao, và thử xem nó nhẫn nhục đến mức nào. Nào ta kết án cho nó chết nhục nhã, vì cứ như nó nói, nó sẽ được Thiên Chúa viếng thăm. Cái lối sống của phường Vô Đạo không chỉ ngưng ở chỗ là họ sống buông thả và trụy lạc, nhưng nó còn đi đến cái chỗ là họ tìm cách triệt hạ người công chính. Mà cái động lực tâm lý sâu xa của việc triệt hạ này là gì? Dạ thưa, là để triệt hạ tiếng lương tâm trong chính tâm hồn tôi, triệt hạ tiếng nói chân lý mà Chúa đặt để trong lòng tôi. Bởi vì mỗi một lần tôi thấy người công chính á, thì cái tiếng nói của lương tâm nó trỗi dậy. Giờ tôi phải giết chết nó đi để nó khỏi trỗi dậy. Cái chi tiết này các anh chị có bao giờ để ý không? Về mặt tâm lý là rất đúng. Có lần đọc một truyện ngắn của Võ Hồng, có một đoạn tôi thấy ông ấy kể, ông ấy nói với một ni cô bên Phật giáo thế này: cô có nghĩ rằng những người gặp cô trên đường đều đã vô tình nhận được từ cô một bài học nhẹ nhàng không? Kẻ gặp thời đang tự mãn ồn ào vì hào quang của quyền lực trong tay, mà gặp cô nâu sồng thoát tục thì họ giật mình nhận bài học vô thường. Tên ăn chơi bợm bãi, khoe giàu khoe đẹp khoe sang, nhậu nhẹt lưu bù thả cửa, thì chợt khựng lại, tự xét lại bản thân, âm thầm xấu hổ. Tôi cũng nhớ có một lần một giáo dân chia sẻ rất chân thành thế này: bảo thưa cha, con đi lễ tình cờ đứng cạnh một ma sơ, thấy sơ thánh thiện quá, tự nhiên con nhớ lại quá khứ của mình, xong nó tội lỗi, nó bê bối, xấu hổ quá. Nếu mà mình đứng bên cạnh một sự thánh thiện và mình cảm nhận về những tội lỗi trong cuộc đời của mình thì tốt thôi. Nhưng mà đừng để cho cái quá khứ đó nó dằn vặt mình. Mình nhớ đến cái quá khứ tội lỗi đó, và đồng thời phải nhớ đến tình thương tha thứ của Chúa. Và điều quan trọng là ngày hôm nay tôi sẽ sống như thế nào, chứ không phải để cho quá khứ đó nó dằn vặt mình. Nhưng mà những nhân vật mà tác giả sách Khôn Ngoan gọi là phường Vô Đạo, nó không nghĩ như vậy, mà nó tìm cách để triệt hạ luôn những người thánh thiện đó và người công chính đó, để tiếng nói lương tâm của hắn, tiếng nói chân lý mà Chúa đặt ở trong lòng hắn khỏi phải cất lên. Nguy hiểm là chỗ đó. Và khi chúng ta là môn đệ của Chúa Giêsu mà đọc những câu này thì tôi chắc chắn là các anh chị sẽ nhớ ngay đến cuộc khổ nạn của Chúa. Đúng không? Nhớ ngay đến cuộc khổ nạn của Chúa. Những câu mà chúng ta thấy đây này, nó tự hào là mình biết Thiên Chúa, xưng mình là con của Đức Chúa này. Nào ta kết án cho nó chết nhục nhã, vì cứ như nó nói, nó sẽ được Thiên Chúa viếng thăm. Làm sao mà mình không nhớ đến Chúa Giêsu của mình được trong cuộc khổ nạn của Ngài? Những người cũng muốn triệt hạ Chúa Giêsu, triệt hạ người công chính, để họ có thể tiếp tục sống trong cái sai lầm của mình. Thế cho nên trong Tin Mừng Gioan, Chúa có nói một cái câu sau câu chuyện Chúa chữa lành người mù đó: giả như các anh biết mình là mù thì là phúc cho các anh. Đằng này các anh lại tự hào là những người sáng mắt. Thành thử ra tôi chọn cái đoạn này. Cả gần giờ học này chúng ta tập trung vào đoạn này. Lý do là vì tôi thấy nó phản ánh khá là rõ quan niệm sống, lối ứng xử của nhiều người trong thời gọi là thời hiện đại bây giờ.
Đọc cái này để chúng ta thấy là cái mà ta gọi là hiện đại thì nó đã cổ đại rồi. Bởi vì nó đã 21 thế kỷ trước rồi. Đã có những người lý luận như vậy, chứ không phải là cái gì mới mẻ. Cái điều quan trọng là mình đi tìm ra sự thật. Sự thật mà Chúa Giêsu mặc khải cho mình để mình bước theo. Thế tuần sau chúng ta sẽ đọc những chương còn lại của sách Khôn Ngoan nhé. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.